Hi các bạn, chào mừng các bạn lại đến với kênh Đinh Lăng Food and Horror. Rất là cảm ơn các bạn trong thời gian gần đây đã ủng hộ cho kênh rất là nhiều, và đặc biệt ủng hộ cho Tân. Nhân dịp này thì Tân cũng rất cảm ơn các bạn đã ủng hộ ha. Và nhớ đăng ký, like và share rộng rãi hơn nữa cho những bạn bè của mình nếu mà yêu thích kinh dị cũng như là chuyện bí ẩn. Nhưng đây thì Tân có một số lời nhắn gửi đến tất cả các bạn. Thì kênh là một cái kênh nói về những cái trải nghiệm tâm linh của chính Tân hoặc là những bạn bè trong ekip. Bên cạnh đó thì kênh cũng nhận những câu chuyện của các bạn từ khắp phương xa gửi về. Thì có một số bạn khi mà gửi về thì Tân đã đọc qua 1-2 lần và Tân học thuộc, cũng như cảm thấy câu chuyện đó có khả năng tin tưởng được và Tân kể. Nhưng mà đôi khi có một số những bạn cùng vùng những bạn đó thì họ lại cho rằng đây là câu chuyện không thật. Thì các bạn ơi, bên ekip không thể nào mà check được cái thông tin là thật hay không. Nhưng mà nếu như như thế nào đó thì Tân cũng trân trọng những bạn gửi câu chuyện về, vì họ đã có cung cấp những cái thông tin. Thì nhân dịp đây Tân cũng nói về chuyện thật và giả trong vấn đề tâm linh này. Thì các bạn biết không, tâm linh là một cái mà từ trong tâm bạn cảm thấy tin tưởng cái điều đó thì bạn mới tin và bạn muốn nghe. Cuộc sống mà chúng ta sống trên đời, chúng ta đi làm, chúng ta va chạm. Có những người rất là may mắn, họ may mắn từ khi còn nhỏ đến khi khúc lớn lên thì họ không nhìn thấy được những cái điều mà bất thường, kỳ lạ gì trong cuộc sống của họ. Thì đó là điều may mắn của các bạn. Nhưng có những bạn không giống như vậy, mà các bạn giống như Tân, là những người phải trải nghiệm bôn ba cực khổ để mà có được một cuộc sống nó hoàn thiện, nó tốt. Thì đôi khi lại trải qua những câu chuyện khá bất bình thường. Các bạn có thể vào kênh coi cái của bên Tân có coi trên mạng về cái chương trình nói về những người mà người ta chuyển giới với cuộc sống của họ khi mà trước khi họ thông báo gia đình họ như thế nào. Thì có một cái câu chuyện nói về cái người đó phải đi, ba mẹ bắt đi uống bùa để trở lại thành người con trai. Thì là một mẫu chuyện nhỏ thôi, nhưng nó nói lên một điều là gì? Tại sao người ta tin tưởng vào điều đó mà người ta không hiểu về khoa học? Có nghĩa là người cha người mẹ này cũng tin vào tâm linh là con mình sẽ trở về thành lại giới tính con trai. Và câu chuyện nó làm tôi cũng rất là thích. Nhưng nó không liên quan đến chủ đề này, nó chỉ nói đến một vấn đề là tin hay là không tin trong vấn đề tâm linh mà thôi. Thì câu chuyện của ngày hôm nay Tân gọi là một câu chuyện quỷ, nhưng nó có sự xác thực hoàn toàn mà đã từng gây chấn động. Thì nói là như vậy. Câu chuyện này xảy ra với một cái gia đình của một vị kỹ sư khá là giỏi. Ông này một người có một cái cá tính rất là gọi là rõ ràng, cũng như là giờ giấc rõ ràng. Ông làm cái gì thì ông cũng sẽ thông báo cho công ty, cho người nhà. Là một người rất là hoàn hảo và cầu toàn trong cuộc sống của mình. Thì trước khi cái sự việc xảy ra thì trong nhà của ổng, mọi người thấy ổng xây một cái lò thiêu. Người ta gọi là lò thiêu, nhưng mà lúc đó ổng nói là ổng xây một cái lò nướng. Nhưng mà cái lò này cao 1m7, dài 1m7, nhưng mà khi bước vô thì chiều sâu là 2m4. Người ta để là 2m4. Đó là một cái lò thiêu. Thì sự việc xảy ra vào ngày 5 tháng 9 năm 2001. Thì người ta thấy ông này không đi làm, cho nên là ở công ty người ta cảm thấy bất thường. Vì sao người ta cảm thấy bất thường? Là vì ổng là một người có tính cầu toàn và rất là có trách nhiệm trong cuộc sống và công việc. Chưa bao giờ, chưa một lần nào mà ổng làm việc gì hay ổng nghỉ mà ổng không xin phép. Vả lại trong thời gian đó ở công ty của ổng có một nhiệm vụ giao cho ổng khá là quan trọng với khách hàng, cho nên ổng càng không phải là loại người bỏ dở công việc đó được. Thì chính người giám đốc của ổng cảm thấy đây là một cái việc lần đầu tiên nó xảy ra, và ổng đích thân ổng qua nhà của ông này để ổng coi sự việc như thế nào mà vì sao không đi làm. Thì khi tới ổng thấy một cái hiện tượng là căn nhà hoàn toàn là im ắng, không có tiếng người, và không có hiện tượng là chó sủa như mọi khi ổng tới thăm nhà của ông này. Vì trong nhà có một con chó và nó sủa rất là nhiều, nhưng mà lần này thì cũng không thấy bóng dáng nó đâu. Thì ổng càng cảm thấy bất thường thì ổng gọi điện, thì ổng gọi cho cảnh sát. Thì cảnh sát tới thì đồng thời lúc đó cảnh sát cũng gọi cho cái người thân trong vòng quanh đó. Thì còn một người chị của gia đình này, của cái ông mà mất tích này
Người chị này mới nói là ổng có gửi một bức thư tuyệt mệnh, một bức thư tự tử. Ổng nói là vì ổng quá chán cái cuộc sống này rồi, cho nên ổng muốn cùng gia đình ổng siêu thoát, cho nên là ổng sẽ tự tử với hình thức là ổng sẽ thiêu. Và ổng viết y chang những gì đó ở trong cái cuốn đó. Thì cảnh sát mới đập cửa đi vào, thì tìm xung quanh nhà thì vẫn yên nguyên, không có chuyện gì xảy ra. Khi ra đến sân sau thì mới thấy cái lò thiêu này. Thì khi mà tới lò thiêu thì cánh cửa lò thiêu nó bị mở hé hé, ở bên trong có 2 xác người cháy khô. Thì lúc này đây á, cảnh sát mới mang về và xét nghiệm ADN thì chứng thật là đây là cái ông đó và vợ của ổng. Nhưng xác 3 người con thì không tìm thấy. Và thời điểm đó là một vụ án chấn động. Và vụ án này cực kỳ chấn động đến mức độ người ta đưa ra rất là nhiều cái lời phán xét cũng như là lập luận xảy ra xung quanh vụ án này. Thì một lời lập luận cảnh sát được công bố trước toàn dân của họ là có khả năng ổng đã đem 3 người con này vào là thiêu chung với con chó. Sau khi tan thành tro hết thì ổng đem gom cái tro đó, ổng dục ra ngoài biển như lời ổng viết trong bức thư. Sau đó ổng về, ổng làm bất tỉnh người vợ của ổng và ổng đẩy vô lò thiêu. Nhưng mà vì á không có ai chốt cửa ngoài lò thiêu được, cho nên ổng dùng một cái cọng dây, ổng siết cái cửa ngoài rồi ổng đi vô từ từ, ổng đóng cái cửa đó lại. Và sau đó là ổng ngồi trong đó và lò thiêu mở sẵn. Cho nên là khi mà đang thiêu nửa chừng thì cái cọng dây đứt, cho nên cái cánh cửa nó bung ra hé hé. Và 2 người này bị chết thiêu trong tình trạng là thiêu không toàn vẹn, nó vẫn còn là hình dáng con người bị cháy xém ở một số chỗ. Thì vụ án này nó tưởng chừng đang là một chuyện bình thường, nhưng mà cái người ở cái vùng đó họ đồn đãi rất là nhiều sự việc trước khi ông này xây cái lò thiêu. Là một ngày á, có một người dân họ thấy ổng đi về và ổng đang bồng trên tay một con mèo chết, và ổng đem chôn con mèo này. Khi ổng chôn cái con mèo này á, ổng đã đem về một cọng dây. Và sau khi ổng đem về một cọng dây là từ đó ổng có những biểu hiện rất lạ. Đầu tiên là ổng hay nói nhảm một mình, và ổng bắt đầu, ổng càng ngày càng nặng hơn là ổng xây cái lò thiêu này. Sau đó vụ án này xảy ra là có thật vào ngày 5 tháng 9 năm 2001, mà hình như là Đài Loan, là ở Đài Loan. Mà nếu ai và đã từng nghe hay đọc báo Đài Loan chắc sẽ biết về câu chuyện này. Thì sau đó cái căn nhà này á được một vị bác sĩ mua lại sau nhiều năm bị bỏ hoang. Thì được một người bác sĩ mua lại, và người bác sĩ này đã xây và cũng như là đập bỏ và xây lại tất cả mọi thứ. Thì người bác sĩ này á, ngày nào cũng vậy á, ông ấy đi ra đi vào, đi ra đi vào, thì ổng đều bị người dân nói hỏi là có thấy chuyện gì lạ ở trong đó hay không. Thì ông bác sĩ này đó, tôi chưa thấy có chuyện gì lạ hết. Và ông bắt đầu ông đi làm bình thường như mọi ngày. Nhưng qua 1 tuần, 2 tuần, ông mới thấy cảm giác có chuyện lạ. Cái chuyện lạ là những cái thực vật, những cái cây, những cái bông hoa mà ổng trồng cũng như là cỏ ổng trồng quanh cái khu vườn ở đó dường như là nó bị héo rất là lẹ. Nó không có tươi tốt, nó bị héo rất là lẹ. Mà đêm về ổng thường nghe cái giọng nói của những đứa con nít đang nói chuyện với ổng là hãy cứu con ra biển lửa đi, đừng giam cầm con ở đây nữa, hãy cứu con ra đi, ba con là một con quỷ. Mà ổng cứ nghe cái tiếng đó hoài, ổng cảm giác ổng như là bị tâm thần vậy bạn. Thì ổng đã đi khám bác sĩ luôn, ổng là bác sĩ nhưng không phải bác sĩ tâm thần. Ổng đi khám thì bác sĩ mới nói là đây là do một phần là ổng áp lực, ổng đang sống trong một căn nhà mà cái vụ thảm án đó quá là kinh hoàng. Một người bố giết vợ và giết luôn 3 con mà giết theo kiểu mà tự thiêu mới là ghê. Thì lúc này đây cũng nhiều người họ đưa ra cái ý kiến là có rất nhiều cách để giết vợ con, đâm chết hay là bỏ thuốc chết, thì tại sao phải tự xây một cái lò thiêu mà xây như vậy, chiều cao chiều dài theo cái thước lỗ ban mà họ đo á, theo người Trung Hoa họ đo đó là một trong những cái mộ huyệt mà để giết toàn gia của mình, để tạo ra một cái con quỷ rất là hung dữ ở đây. Thì ông bác sĩ này ông về đây ông ở một thời gian thì ông đã nhìn thấy những hiện tượng rất là lạ. Ông nhìn thấy người bị thiêu chết ở ngay trước sân của ổng. Ông nhìn thấy những cái xác mà bị chết cháy đi qua đi lại trong căn nhà này. Và sau khi ông báo ông lại trình báo cảnh sát, và ông nhận được từ cảnh sát một cái câu rất là mình cảm thấy rất là vô trách nhiệm, đó là nên dọn đi một nơi khác, vì đây là một nơi thảm án mà họ tin rằng có quá nhiều những câu chuyện tâm linh kỳ lạ trong căn nhà này. Cái câu chuyện này á,
nó là một chuyện có thật các bạn có thể coi vụ án đó vào ngày 5 tháng 9 2011, cả một gia đình tự thiêu. 2001 cả một gia đình tự thiêu nha các bạn. Mình xin lỗi, mình đọc cái thời gian á là tại Đài Loan. Thì câu chuyện này là câu chuyện có thể, các bạn có thể tìm thông tin ở trên mạng hoặc là Google. Những ai biết tiếng Hoa thì có thể đọc được cái câu chuyện này. Đó là một trong những cái vụ thảm án rất là lớn, và sau đó là để lại những cái chuyện rất là bất thường. Thì theo Tân á, những ai tin vào tâm linh, những ai hiểu thì có thể biết rằng ông này đã tham gia một cái tục lệ gì đó bất bình thường, hoặc ông đã bị nhập, hay là ông như thế nào đó trước khi ông giết gia đình của mình. Vì không ai tự giết vợ mà 3 đứa con của mình bằng cách tự thiêu bao giờ. Đây là một chuyện rất là kinh dị. Và ngoài những câu chuyện đó ra thì còn những câu chuyện khác cũng liên quan đến Đài Loan, khi mà xuất hiện những cái hiện tượng lạ và tâm linh gần như giống như Trung Quốc. Nhưng mà tại vì sao Tân khai thác chuyện bên Đài Loan thì Tân đã khai thác chuyện bùa ngải cũng như là bên Trung Quốc rồi, và Tân đã khai thác tại Việt Nam mình có một số câu chuyện, nhưng một số bạn thì chưa tin. Nhưng đã có một số bạn tin và gửi những câu chuyện về chôn hòm đứng, pháp tán cho Tân. Thì Tân cũng đang khai thác và Tân kiểm chứng như thế nào, và Tân sẽ kể với các bạn trong những chương trình lần sau. Nhưng riêng Đài Loan sẽ là cái dòng series đi tiếp về những bùa ngải tâm linh của người Hoa ở một vùng đất mới, không phải là Trung Quốc, không phải là Hồng Kông, không phải là xung quanh, mà chính là Đài Loan. Tại vì nơi đó cũng đã xảy ra những vụ thảm án rất kỳ lạ, nó làm cho người ta phải rúng động và sợ hãi. Bạn thử nghĩ đi, trong một căn nhà mà có những cái xác người đã từng bị cháy ở đó, mà đi qua đi lại về đêm, những giọng nói là hãy cứu con đi, thì con nóng quá, con không thể chịu được nữa rồi, ba của con là một con quỷ, hãy cứu con đi. Thì đó là thực sự là một điều ghê rợn. Thì câu chuyện này là một câu chuyện để mở ra những đề tài rộng lớn hơn, với những vụ thảm án kỳ lạ, cũng như những cách đền đài và những cách bố trí phong thủy, cũng như là an táng người chết của người Hoa một cách gọi là bí ẩn, mà đến bây giờ vẫn chưa có người khám phá được. Thì đây là một câu chuyện mà Tân sưu tầm được và Tân muốn gửi đến các bạn. Câu chuyện đến đây thì cũng là hết. Thì rất mong gặp lại các bạn trong chương trình lần sau với một câu chuyện ghê rợn hơn và đi sâu hơn về các cái tục lệ này ở Đài Loan các bạn nha. Và bây giờ bye bye và hẹn gặp lại.